Cho nên là trading ngắn hạn mình phải hiểu cái con số này. Không hiểu được con số này thì mình sẽ không có điểm ra. Mà không có điểm ra thì mình vào rồi thì có thể lãi to đùng rồi mình không chốt. Xong nó lại cắm mỏ xuống thì bắt đầu nó lại hỏng. Ở trong bất kỳ lĩnh vực nào trong cuộc sống chúng ta, biết đủ thì là bền. Còn lúc nào mà không biết đủ thì là bên kia là vực thẳm. Trong tình yêu cũng thế thôi, trong sức khỏe cũng thế thôi, trong tài chính cũng thế thôi, trong kinh doanh cũng thế thôi. Đúng không ạ? Trong tình yêu nếu như mình không biết đủ với những cái mối quan hệ của mình đang có mà vẫn còn ra kia, các anh vẫn còn ngắm các cô chân dài ngoài kia, toàn yêu tinh cả đấy. Đấy. Đúng không nào? Đấy, còn lại trong tiền bạc này. Bây giờ nhá, anh em tưởng tượng này như này. Trung bình thu nhập của Tây Ban Nha, trung bình thu nhập đầu người ấy, của dân văn phòng là 1.800 euro. Còn làm công trình ở ngoài tôi không biết, làm trong indoor là trung bình thu nhập là 1.800 đô. Đi sang Đức thì nó cao hơn. Đức thì indoor thì nó trung bình khoảng 2.800 đến 3.000. Thế thì đến bất kỳ một thị trường nào mình phải tìm hiểu xem là cái chỉ số trung bình của thị trường đấy là bao nhiêu chứ. Thế tương tự nó ở trong cái lĩnh vực này. Thì trung bình là đội làm full time lâu năm thì nó mới đạt được 3 giá trên một ngày làm việc. Anh em ghi vào 30 pip ấy. Đấy là đối với lại full time làm dài hạn, làm chuyên nghiệp đấy. 3 giá đấy bạn phải nhân với tỷ lệ vốn của mình thì sẽ ra lợi nhuận đúng không? Trung bình đây là trung bình của ngành. Chưa bàn là mình sẽ làm tốt hơn nhé. Hoàn toàn mình có thể làm tốt hơn như thế. Nhưng đầu tiên mình phải đạt được cái trình độ bằng cái trung bình của ngành đã. Đấy thì 3 giá trung bình cho một ngày làm việc thì một năm là định nghĩa như của tôi ấy là 44 tuần làm việc. Thế mọi người thử tính xem là cái trung bình của ngành là như thế nào. 44 nhân 5. Xong rồi nhân với lại cả 3 giá. Đấy, xong rồi nhân với lại cả khối lượng. Ví dụ nhá, đây là một tuần đúng không? 3 nhân 5 là 15 giá. 15 giá đấy nhân với lại cái khối lượng định mức. Cái size này chính là khối lượng định mức. Nào, bây giờ mọi người biết khối lượng định mức của mình là bằng bao nhiêu? Vốn chia cho 40 thì là nó sẽ ra được cái khối lượng định mức. Xong rồi là chia cho 100 nhỉ? Thì là ra lót. Là thử tính đi xem với cái vốn của mình thì định mức bây giờ khối lượng định mức của mình bằng bao nhiêu? Thì từ đấy mình sẽ ra được cái tiêu chuẩn của lĩnh vực. Chứ còn nếu như mình không biết đủ ấy, lúc hôm nay là lợi nhuận nó lên đến 10.000 rồi không chốt. Xong rồi là lúc mà lên kỳ vọng lên 10 mấy nghìn cơ nhưng mà nó không đáng nhẽ đến điểm đấy điểm chốt rồi thì nó lại đổ dầm xuống một cái. Ví dụ như hôm trước tôi tính toán là nó sẽ lên 2047 đúng không? Và nó sẽ có điểm đảo chiều xuống đúng không? Thì hôm vừa rồi nó đúng là như thế đấy. Đấy cho nên nếu như mình tính như thế mà mình không chốt non, thường là tôi bao giờ nếu mà 47 thì bao giờ tôi cũng để 45 46 rồi chứ không bao giờ tôi để đúng 47. Phải để non hơn một chút để cho nó khớp chứ. Đấy. Thì bây giờ là mọi người tính đi xem nếu mà như thế này thì cái lợi nhuận định mức của mình là bằng bao nhiêu. Thì mình biết được cái con số đấy thì mình mới dừng. Chứ không trading ngắn hạn mà không biết được cái điều này ấy, thì mình sẽ không bao giờ có điểm dừng. Mà không có điểm dừng ấy, thì bên kia của điểm dừng nó sẽ là gì? Là vực sâu. Nếu tương tự là 10.000 đô la vốn thì tương đương với lại 0,25 lót. Đây là mắc. Đây là khối lượng mắc, khối lượng định mức. Đây là khối lượng mắc lớn nhất. Thế vậy tương tự nào bây giờ quay trở lại nào cả nhà này. 0,25 lót mà nếu là giá trung bình 3 giá trên một ngày thì một tuần được lợi nhuận tối đa bằng bao nhiêu? 15 nhân 0,25 385 đô đúng không? 385 đô thì tương đương 3,8% một tuần. Chấp nhận được chưa? Hả? Chấp nhận được chưa? Hay vẫn còn muốn x2 tài khoản? Đấy là trung bình của ngành nhưng người ta thống kê hàng nghìn người, hàng vạn người đấy. Trên toàn cầu đấy nó ra được con số như vậy đấy. Mọi người biết nó thống kê kiểu gì không? Tất cả các nhà môi giới đều phải dùng một cái thằng trung gian có tên là MT4 và thằng đấy nó thống kê. Cũng giống như là tất cả các cái app đều dùng trên hai thằng, một là Android hay là iOS. Và cái doanh thu của các app thì hai thằng này nó biết, nó thống kê, nó cộng trung bình lại chia với nhau. Của tất cả các loại app thương mại điện tử, nó chia cho tất cả những người sử dụng thì nó biết là chi tiêu trung bình một người một năm trên toàn cầu này là bao nhiêu tiền. Ví dụ như là người Mỹ, năm trước là trung bình 538 đô một người cho một kỳ Giáng sinh Noel này. Và năm nay người ta dự báo rằng là năm nay chỉ còn 447 đô trên một người cho cái kỳ Noel này thôi. Có nghĩa là nó tụt từ 538 xuống bây giờ chỉ còn 447. Có nghĩa là gì? Là thu nhập nó đang có vấn đề đúng không? Cả nhà hiểu chỗ này không ạ? Đấy nó phải có một cái platform nó thống kê thế được chứ làm sao người ta ngồi chém gió trên chơi được. Thì thằng này cũng thế, nó thống kê qua thằng MT4 thì nó ra con số này. Đấy. Và nó public con số này vào 2017. Thì từ đấy đến giờ về cơ bản nó cũng không chưa gì thay đổi cả. Nào thì bây giờ mình tính ra như thế này thì chúng ta sẽ lấy gì? Nếu như 3 đô giá trên ngày nhân với lại cả 0,25
xong bắt đầu nhân với lại cả năm thì nó tương đương bằng bao nhiêu? Đấy là lợi nhuận trung bình của ngành. Mình cứ làm được, đạt được cái trung bình của ngành đi đã rồi hãng tính. Thì tôi cứ lấy cái số làm tròn cho nó dễ là 3.5 hoặc là 3 chấm. Đúng không? Bởi vì cái chỗ này là 3 này cho nó dễ nhớ này. 3 giá trên ngày thì tương đương với lại tôi cứ lấy là 3 chấm này. Để có những lúc là gì? Mình còn phải du di và có phải lúc nào nó cũng được cứng đét như thế đâu. Thì tôi lấy tròn là 3 chấm. Đúng không ạ? Thế là 3 chấm, đấy là 3 chấm một tuần. Một tháng duy trì được như thế nó đã là thành 12% rồi. Cho nên là tôi mới nói với anh em là trung bình như của tôi là từ 8 đến 12. Đấy là từ cái cơ sở này đấy. 8 đến 12 thì có những tháng nó vượt hơn. Có những tháng vượt hơn bởi vì có những tháng là nó vào đúng cái chiến dịch đường dài của mình. Cộng với lại như anh em club đã học các cái chiến dịch là tối đa hóa lợi nhuận của tôi, hay còn gọi lãi suất kép, thì có thể cái tháng đấy nó được khoảng 20%. Nhưng không phải lúc nào tháng nào nó cũng có điều đấy. Không có. Bởi vì là chúng ta nhìn đồ thị là phần lớn là nó đi ngang, nó lên xuống này đúng không? Lâu lâu nó mới có một quả lên và lâu lâu nó mới có một quả xuống dài. Cho nên là trading ngắn hạn mình phải hiểu cái con số này. Không hiểu được con số này thì mình sẽ không có điểm ra. Mà không có điểm ra thì mình vào rồi thì có thể lãi to đùng rồi mình không chốt. Xong nó lại cắm mỏ xuống thì bắt đầu nó lại hỏng. Đây nhá, thế từ cái này là mình tìm ra được cái điểm lợi nhuận. Đấy, nó phải có đến từ cái này. Nó phải đến từ cái này thì bạn mới thấy là nó sẽ có khoảng 3% lợi nhuận trên tuần. Thế vậy nếu như 3% lợi nhuận trên tuần thì bây giờ tôi rủi ro lớn nhất tôi cũng được và mất, chấp nhận như nhau thì nó mới ra cái thằng 3%. Đấy, chứ bây giờ làm cày cục cả tuần đúng 3% mà lại chấp nhận cuộc chơi mất nhiều hơn thế này thì là dở rồi. Đúng không? Đấy thì nếu như mà chấp nhận cuộc chơi 1 mất là 3, được cũng là 3 thì từ đây nó mới định nghĩa ra được cái thằng rủi ro. Tôi chấp nhận rủi ro lớn nhất cũng là 3. Thế vậy nếu rủi ro là 3 thì bây giờ mình phân bổ ra, mình không dùng 3% rủi ro lớn nhất cho một lần vào. Mình chia ra có thể là trong một lần này mình chia làm 2 là 50%, là đây là 1 là 50% của cái rủi ro này. 2 đấy là 50% của cái rủi ro này. Đấy, chia đôi nó ra. Nếu như thằng này mà nó ngon thì mình vào nốt thằng còn lại. Còn nếu mà vào một nửa nó chưa ngon thì thôi thằng còn lại mình dừng lại. Thì rủi ro lớn nhất nó chỉ 1,5% thôi. Rủi ro lớn nhất là 3, nhưng mà cùng một lúc là tôi không vào tất cả 3. Và tôi chỉ vào một nửa của 3 thôi là 1,5 thôi. Nếu như tôi thấy thuận, tôi thấy nó ngon thì tôi mới vào tiếp 50% còn lại. Còn nếu như mà tôi thấy nó cảm thấy nó không ngon thì 50% là dừng lại đấy đã, để mình thăm dò đã. Sau đó là nếu như nó ngon thì mình vào nốt 50% còn lại, còn không thì thôi mình dừng. Nó mới sinh ra từ cái này, nó mới sinh ra là quản trị 50-50 là lý do như thế. Cái này là ở trong bất kỳ chương trình nào tôi cũng phải nói cái này trước. Nó sống, nó còn hay không là nó đến từ cái này. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.